Hello cả nhà hello, welcome back Nhung Khoan cuộc sống Mỹ. Bữa nay là ngày cuối cùng của một năm mình đi làm. Bữa nay đã xế, nay là nghỉ cho tới sang năm 2024. Thì để tiếp tục lên đường rồi mình hàng nguyên tâm sự của năm 23. Ok, let's go. Say tạm biệt của năm 23. Bữa nay là bữa đi làm cuối cùng. Giờ đi học. Bữa nay bữa đi học của Ryan là cũng là ngày cuối cùng của học sinh đây ở khu vực Đà Lạt Phú Quốc. Sáng ra có vẻ thời tiết hơi là oi, không gió lắm. Nhiệt độ mình thấy cũng 60 nhưng mà nó không có bị lạnh như mọi bữa. Chỗ này như bể ống nước ở đâu rồi mà nước nó chảy ra đây. Mưa có thể thứ bảy này là mưa nha quý vị. Trời, bể ống nước rất là lớn nha. Đây là do bể ống nước ở trong đó chảy ra đây. Ok, nhắc lại của năm đó thì mấy ngày hôm nay là những ngày bận rộn nhất của năm. Nếu mà mình có đi du lịch hoặc là đi về thăm quê hương hay là về thăm đồng bào của mình đó, nên là cha mẹ ở xa các tiểu bang thì nên tới trước 2 tiếng đồng hồ. Nhìn một năm qua đi làm thì năm 23 cũng là một năm rất là cam go nha. Kinh tế, ảnh hưởng kinh tế toàn làng, toàn thế giới. Money news, Wall Street's big rally came to a screeching halt following disappointing profit reports from companies and warnings that the market has simply gone too far too fast. The S&P 500 fell 1.5% Wednesday for its worst loss since its magnificent run shortly before Halloween. The Dow dropped 1.3% from its record high, while the Nasdaq sank 1.5%. I'm Nicole O'Shea. Our next news update Thị trường chứng khoán cuối năm rớt bán tháo đó, chứ không có gì đặc biệt đâu. From the Mullen & Mullen Law Firm, Sports now on 820 WBAP. From Sports Radio 96.7 FM at 1310. The ticket. Dallas Mavericks dropped to 6th in the West after a 120-111 loss to the LA Clippers. The Mavs shoot just 42% from the field in the loss, and Jason Kidd says it's as simple as making shots. You're short-handed, you gotta make shots. When you're talking about defense. But our offense is our defense, and we started to make shots there at the end of the second. And then I thought the physicality to start off that third, I thought was good. Mavs are on the road against the Rockets tomorrow night. Dallas Cowboys gearing up for Miami Dolphins on Sunday. Dallas enters the contest having won 4 straight matchups against Miami. That kicks off at 3:25. Đội Cowboys của em chủ nhật này sẽ đụng đội Miami. Miami chơi cũng rất là hay. Được rồi bị dập, đội Cowboys bị dập ta tương. South Carolina battle it out in Boca Raton Bowl tonight. That kickoff at 7. In for Steve Lamb, I'm Ryan Bolton. WBAP Grapevine. Grapevine, thanks for listening today to News Talk 820 WBAP and 99.5 FM HD2. Your real morning earbud. WBAP's Morning News with Ernie and LJ. News Talk 820.
joining me that's as that. always, Brad Barton with the weather. Lee Riza, of course, Pretty running the work. You show see here that it until working, the right? newsroom. Really By the way, hot, if you huh? want to send us an email this morning, we'd That the love building? to hear them, and we'll read those emails coming up here later in the hour. Trying It's to do the morning news walkway. at WBAP.com. One of the stories that we're following for you this morning, Border Patrol officials are saying that the threat that's posed by gotaways at the southern border keeps them up at night. Top Border Patrol Sector Chiefs expressed concern about the number of illegal immigrants evading detection at the southern border, saying the potential threat coming across the border keeps us up at night during interviews at the House Homeland Security Committee throughout the year. Now, the excerpts from the transcripts of these interviews with the committee taking during part of the year, this is basically in response to the ongoing immigrant crisis, which has set multiple records this year. We talked about this week setting a single-day record of 10,000 people in one day. And basically what they're saying is our true adversary, the smugglers, while we're tied up in the humanitarian effort, what they're doing around the bend that we can't be there to respond to, that's what really keeps us up at night. They're basically running narcotics. That's where they're crossing convicted felons. They're sex trafficking, all of the things that Rồi cái vấn đề của mở rộng biên giới của phe đảng Dân Chủ đó, cả 10.000 một ngày. Worst day ever. Yeah, worst day ever. You do 10,000 a day. Imagine. Ngày hôm qua đó cửa khẩu bằng cửa biên giới giáp Texas với Mexico đó là 10.000 trong một ngày. It's adding up very quickly, I'll tell you that. And that's what they're saying. It's like, hey, we can, it's fine that, we can do the humanitarian efforts, we can do that kind of thing, but we don't know who's coming in, we don't know what they're doing. These could be bad actors from South and Central America, they could be bad actors from China, they could be bad actors from the Middle East. Nobody knows. Most of them are men of military age, and I heard yesterday that they were taking people out of the Bureau of Prisons, out of the federal prison system, to go down, not to enforce the borders, just to help out with the paperwork, just to, what they say, process. Yeah. Process people into the country. And the more paperwork you process, the more people you have processing paperwork, the less people you have to actually do anything to stop it. Yeah, nobody's doing anything on the border now to stop it. And they just give them a plane ticket, give them a cash card, send them wherever they want to go. And as this is going on, then I get this press release from the Texas Association of Business. Texas Association of Business President and CEO Glenn Hammer released the following statement about the railway crossing closures issued by U.S. Customs and Border Protection. This is a bữa nay là ngày cuối cùng của thầy cô đây. In illegal immigration, but will cause economic harm to everyday Americans. On behalf of the business community, TAB urges CBP to open railway crossings across El Paso and Eagle Pass, return the flow of legal everyday goods to American citizens. This is in response to the fact that they basically shut the rail down. I actually have a soundbite from him. This is Glenn Hammer right here. Chickens, eggs, you name it, just about everything passes by the border. And when you think about rail traffic in El Paso and Eagle Pass, about 45% of all the Union Pacific Ok, quay trở lại vấn đề mà mình nói. And right now, here's the economic impact every day. It's at least $200 million down the tube. $200 million because of this foolish decision by CBP. And they closed it down because I guess they couldn't police it. They couldn't police it. You had a lot of illegal immigrants that were coming across on those trains, and they just couldn't shut. So now they've shut it down to where they try to get a handle on that as well. So, but we're not talking about like Mexican pottery and avocados, things like that. Oh, I don't know. We're talking about all sorts of goods coming in. Yeah. I mean, like he said, chickens, eggs, and all that kind of stuff. So we're going to have some supply chain shortages, especially here in Texas. Well, the one thing that I think we can agree on is the southern border. Sứ ngôn viên đang nói về vấn đề mà cửa khẩu của Texas mình rất là lộn xộn. 10.000 người một ngày. Normally come through Mexico up here to us, and they're going to be rotting on board the trains that are stuck at the border. Great. Well, I agree that we need to do something about it. I think what we have to do is figure out a way to keep the goods and services flowing, but without letting another 1.5 million people in this year that that aren't coming here legally. And I don't envy the people that are down there trying to fight it. Coming up at 7:17, David Cole's going to join us. We're going to talk more about the Colorado decision to keep Trump off
chức một bữa tất niên cho ngày mai. Thì chương trình tất niên của tụi em được tổ chức thì tất cả những anh em tập trung trong một công ty đó thì tất niên thì quý vị biết rồi, mình ngồi lại với nhau, mình chia sẻ những cái khó khăn, những cái nhọc nhằn của năm qua để mình được một ngày vui. Thì mình cần hàn huyên tâm sự, siết chặt tay nhau, uống vài chai lager để quên đi những cái khó khăn nhọc nhằn, cơm cháo gạo tiền, cái khó khăn mà mình có thể làm được và chưa làm được của năm qua, để mình tiếp tục chào đón năm 24. Đó là cái bữa tất niên của tụi em đó. Thì thật sự mà nói năm 2023 thì cũng thấy kinh tế bị ảnh hưởng toàn cầu, bị cả nước Mỹ, tất cả những doanh nghiệp đều cũng bị lận đận chứ không phải. Thì công ty cũng cố gắng thay đổi những cái cách vận hành của công ty, cắt xén những thứ không cần thiết, tạo điều kiện để công ty có cơ hội để giữ tất cả những nhân viên không bị mất công việc. Thì đó cũng là cái sự cố gắng của công ty. Thì giống như công ty thì cũng cố gắng hết mình để lèo lái qua trong cái giai đoạn mà gọi kinh tế bị lận đận, thì vàng thử lửa, gian nan thử sức. Thì nhờ chính những cái khó khăn đó mình mới thấy được tất cả công ty có cái nỗ lực cố gắng để bảo vệ công việc cho nhân viên. Thì nhân viên cũng vậy, mình thấy những cái sự cố gắng và đoàn kết chung của anh em rất là tốt, cố gắng phát triển để làm những cái mà tốt nhất cho công ty để tồn tại được. Sang năm 24 theo như dự đoán thì kinh tế nó cũng chưa có gì khởi sắc đâu, chưa có gì mà gọi là tươi sáng, đón vẫn còn lận đận đó. Thì kêu gọi bà con mình tiếp tục ra đi bầu nha, bầu cho một vị tổng thống mà mình tin tưởng, gửi thác cho ông để làm lái đất nước này đi đúng đường, tạo ra được cái sự an ninh làm ra cho người dân nước Mỹ trước cái đã, rồi họ lo ra bên ngoài. Thì hy vọng là mình bầu được một ngày tổng thống trong tương lai mình. Let's go Trump 24. Thì tôi như hôm nay là ngày kết thúc đi làm thôi. Mai tất niên, ngày mốt nữa là mình có thể đi du lịch hoặc là du ngoạn ở nơi nào mà mình thích. Tại vì bên đây vacation đó, gọi là đi du lịch đó là chỉ có lọt vào hai cái đợt là tháng 12 đến tháng 7 nên có thể đi. Thì cái video này là cái video cuối cùng trên đường đi làm buổi sáng này. Thì tổng kết nguyên năm. David xin cảm ơn quý vị ủng hộ rất là nhiều cái channel nhungphancuocsongmy nha. Thì cố gắng làm những cái đề tài về cuộc sống ở khu vực Dallas Fort Worth và địa phương của mình đó, những cái sinh hoạt chung của cộng đồng mình, để thấy để bà con mình ở thế giới nói chung và một vài nước như ở trong địa phương mình hoặc là ở Việt Nam cũng có thấy được cái sinh hoạt chung của bà con hải ngoại ở nước ngoài như thế nào.
Thì ở đâu cũng phải đi làm, nhưng mà mỗi một đất nước một cái cách sinh hoạt riêng của mỗi đất nước đều khác nhau hết. Rồi thêm cái nữa luật lệ, thêm cái nữa là gọi là cái văn hóa, phong tục, ăn theo thở, ở theo thời đó. Thì David cũng cố gắng làm những cái video clip có hữu ích để mình xem những tin tức của cộng đồng, tin tức của các đài, thí dụ vậy. Năm nay thì chắc chắn là gọi là không có cái White Christmas rồi, có nghĩa là mùa Noel không bao giờ có tiết rồi đó. 2019 thì có một lần thôi, mà nghe nói cả một thế hệ về thấy như là cả trăm năm mới có một lần. Tại vì ở Texas tụi em, ở North Texas đây là rất là hiếm, nóng nhiều hơn lạnh. Ở miền Bắc giờ ta tiết đá đầy đường. Ở đây may mắn chạy xe bon bon lên đường sạch sẽ mát mẻ. Đó là do cái đất nước mà nó nằm trên cái vĩ đạo Bắc. Những miền Bắc thì nó nằm gần cái Bắc Cực, thành thử lạnh hơn. Nhưng mà ai ở đâu rồi quen đó thôi. Người ở miền Bắc thì kêu về đây ở chắc ta không ở đâu. Lạ vậy. Cái tâm lý người Việt mình khác với người bản xứ ở đây, hoặc là những người định cư nói chung đó. Thì mình nói riêng là người Việt Nam mình khi mà đã chọn cái chỗ nào bãi đáp rồi đó là đáp luôn rồi, đáp cho tới ngày răng long đầu bạc, chứ không có di chuyển theo người bản xứ. Ví dụ như năm nay ở đây mà sang năm ở xứ lạnh, sang năm nữa ở xứ nóng, ví dụ vậy. Họ đi theo tùy theo cái hoàn cảnh. Còn người Việt mình thì khi đã chọn được một nơi mà để gọi là trồng rau cắt rốn ở đây quê hương thứ hai rồi là ở đây luôn, cho dù có vất vả hay là khổ cực gì cũng phải ở. The closest example I can think of in recent years is impeachment. We've had obviously a lot of impeachment cases in the last few years. The argument was made there. Hey, wait a minute, where's my new Ở tiểu bang Colorado, cái tiểu bang hình như là người da màu đó, người da đen nhiều, từ ông chánh án cho tới cao quốc hội của tiểu bang chắc là người đi da đen nhiều, thành thử họ quyết định là trút phế ông Trump, hoặc cho ông Trump tranh tổng thống. How they get to do it, they probably get some latitude about that. Well, how do four members of the Colorado Supreme Court, how do they determine that President Trump is guilty of insurrection? How do they make that statement? On what basis can they make that? Yeah, sure. So that's kind of a wide open question there. It raises the who question that I was just talking to you about. Who gets to make this decision? Colorado Supreme Court, jury, Congress. And there's a very good argument that this is not for the states. The last clause of the 14th Amendment says that Congress shall make appropriate laws to implement all the other stuff in the 14th Amendment. And there's a pretty good argument that this is something that is just left for Congress to do if they want to pass a law about it, which they in fact did pass various laws about the Confederate rights of southern government after the Civil War ended. That would solve the concern you've got. Congress passed a law about tiểu it. bang Colorado tự động gọi ông Trump là kẻ phá hoại, phá rối. That's the election laws in this country. It's done state by state. We tally up the states, then we have a president wins the electoral college. So there's some confusion right now about who makes the decision, and that leads to the kind of question that you ask. All right, David, hang on one second. We're going to take a quick break here for traffic and weather on the one. Cái vấn đề tranh cử tổng thống mà chơi chính trị đó thì thật sự cái đảng Dân Chủ là không phải là cái đảng Dân Chủ thật sự như quý vị mình nói nha. Mình gọi là đảng tiểu nhân thì đúng hơn, là tại vì
họ kiếm đủ cách để hạ ông Trump mà đứa nhỏ 3 tuổi cũng biết. Thì cái đó là cái mình thấy rõ. Tại vì họ sợ những người mà lên để làm lợi cho đất nước Mỹ lắm. Mình thấy đất nước Mỹ này nó lạ cho đó. Mình sống Mỹ phải nói là 40 tới 50 năm rồi, mình hơn nửa đời người mà gọi là sống ở đây rồi, thì mình cũng nhìn thấy được cái mặt trái của nước Mỹ. Thì, tất cả những nhà lãnh đạo làm chính trị của Mỹ đều có phe cánh rõ ràng chứ không phải là không có. Đất nước Mỹ không còn giống như đất Mỹ ngày xưa nữa, mà thuộc về bị Đảng Cộng sản Trung Quốc chùi nhét những số tiền vô mà làm cho những nhà lãnh đạo đi sai đường lối. Một đất nước tự do, cái đất nước Mỹ tự do là do cái hiểu nôm na của người mà tìm được đó là cha đẻ của đất nước Mỹ, đó là một đất nước tự do theo hiến pháp của đất nước, chứ không phải tự do theo một cái tự do dân chủ theo cái đảng dân chủ tiên truyền đó, democracy. Đảng Dân Chủ lèo lái đất nước đi càng ngày càng sai đường, làm cho người dân phải thắt lưng buộc bụng, rất là vất vả trong cuộc sống. Dân thì đóng thuế mua nhà, đóng thuế bán nhà, đóng thuế đi làm, đóng thuế mua đồ, đóng thuế. Mình xả cầu một cái đó cũng đã phải đóng thuế nữa. Thì mình thấy cái đất nước gì mà nó là tự nhiên cái người mà dân trong này đi làm không có dư tiền là vậy, họ đã gọt mình hết rồi. Đổ xăng đóng thuế, mua chiếc xe đóng thuế, bán chiếc xe đóng thuế. Bữa nay nó quay em tới cái bển đậu rồi. Đây bữa nay mình tâm sự cuối năm đó, thì nhân dịp năm mới năm 24 đó, thì chúc quý vị thính giả của Nhung Phan Cuộc Sống Mỹ Channel sẵn sàng và vững vàng một năm mới, tấn tài, tấn lộc, tấn bình an của đại gia đình mình. Thì một năm mới xin chúc quý vị thính giả của Nhung Phan Cuộc Sống Mỹ được an khang thịnh vượng và gặt hái được nhiều thành công nhé. Em tổng chào.